Món ăn thường ngày đã quay trở lại. Hôm nay mình sẽ làm món cánh gà chiên nước mắm, một món ăn rất là khó cưỡng. Nguyên liệu gồm có cánh gà, mình sẽ chọn ở đây là 6 cái cánh gà, hành tây, 2 củ tỏi và hành lá, một vài trái ớt. Đây là toàn bộ nguyên liệu là mình đã chuẩn bị. Tiếp theo thì mình sẽ tiến hành là sơ chế. Cánh gà thì mình sẽ cắt làm đôi ha. Một cái cánh gà thì thường là nó có 3 khúc, mình chỉ cắt làm đôi thôi. Nếu mà mình cắt làm 3 thì cái phần cánh chóp nhỏ nó sẽ bị cháy, trong khi thì cái to thì nó chưa chín. Cắt làm 2 thì là vừa ăn nhất ha các bạn. Mình đã chuẩn bị cánh gà xong và mình đã cắt. Mình tiếp theo là mình sẽ lột hành, tỏi và băm. Trong lúc này thì mình đang cho cái cánh gà vừa rồi vào lò vi sóng để mình làm cho nó khô bề mặt một xíu ha, chứ không có nướng chín. Mình chỉ để nhiệt độ cao rồi mình cho nó khoảng 2-3 phút thì nó hết nước với lại nó săn lại. Nếu bạn nào không có lò vi sóng thì các bạn có thể sử dụng một ít nước sôi trần qua và để khô cho gà chiên nó đỡ bị bắn ha các bạn. Trong quá trình này thì mình sẽ là băm hành tỏi cho nhuyễn. Hành tây thì mình sẽ cắt múi cau, nhưng mà cắt xong thì mình sẽ phải tách từng bè của hành tây ra để lát nữa xào thì nó ngon hơn, chứ không để nguyên cục vậy ha. Cắt múi cau thì dễ tách lắm. Một vài cái đầu hành thì mình đập dập thì mình sẽ cắt khúc khoảng 2 cm. Còn khúc hành lá xanh thì mình cũng sẽ cắt tương tự như vậy, để lát cho vô thì nó sẽ rất là ngon và cũng không bị mềm. Mình sẽ sử dụng một xíu khoảng 1/2 trái ớt ha. Rồi mình sẽ tiến hành pha nước mắm. Cũng công đoạn này rất là quan trọng. Mình sẽ cho tỏi và hành đã băm vô nè, và mình sẽ cho thêm 3 thìa đường. Mình phải cho đúng theo thứ tự ha, đảo đều tỏi lên, tỏi băm và đường vô cho nó thấm đều. Và sau đó thì mình sẽ cho thêm sấp mặt nước mắm cho vừa đủ ha. Rồi mình sẽ khuấy đều lên cho tan nè, cho tan đường. Trong lúc này thì mình sẽ cho thêm một ít bột nêm, một muỗng tiêu và một muỗng muối. Sau đó mình khuấy đều là xong được cái hỗn hợp nước mắm này ha. Mình sẽ bắt đầu đi chiên gà. Mình đổ dầu vừa phải, không ngập quá mà cũng không ít. Cánh gà mình sau khi mà mình đã lấy từ lò vi sóng ra thì nó vẫn còn tươi và nó chưa có chín thôi, nhưng mà bề mặt da nó xanh và nó khô lại, nó sẽ không bị bắn. Chiên thì nó cũng sẽ nhanh hơn. Mình chiên thì để lửa vừa nha các bạn. Nếu mà để lửa to thì cánh gà nó sẽ bị cháy và trong thì nó chưa chín, nhưng mà để lửa nhỏ quá thì gà sẽ bị khô. Tức là chiên lâu nó rút hết nước rồi. Cánh gà đã chín tới và mặt vừa vàng là đẹp nha các bạn. Lát nữa cho nước mắm lên thì nó sẽ vàng hơn, cũng không là chiên bị cháy đâu. Thơm quá, bây giờ mình đã ngửi thấy mùi gà chiên rất là thơm rồi. Đây là toàn bộ số gà mình đã chiên xong. Và bây giờ mình sẽ tới công đoạn là mình chuẩn bị làm nước mắm. Mình sẽ cho vào đây một ít tỏi băm còn lại ha, phi cho thịt là thơm. Và mình cho cái nước mắm đã pha lúc nãy vô nè. Wow, mình sẽ đun cho sôi lên, thơm quá. Nước mắm rồi tiêu rồi tỏi. Sau khi mà sôi rất là lửa lớn như vậy thì mình sẽ cho thêm cánh gà đã chiên vô. Nước mắm bạn thấy là nó đã ngập được đến cái khúc cánh gà này, nên là yên tâm là gia vị sẽ ngấm rất là đều. Mình sẽ xào cho khi nước nó rút lại. Ở đây thì chỉ có nước mắm với lại đường thôi, nên là nó rút rất là nhanh. Thì thịt gà nó cũng chưa quá mềm. Mình sẽ cho hành tây và hành lá vô chung một lần ha. Sau khi cho hành tây và hành lá vô thì mình phải đảo rất là nhanh và tắt bếp ngay lập tức. Rồi xong rồi, bây giờ mình sẽ mang đi bày ra đĩa. Rất là thơm. Wow, đây là món cánh gà chiên nước mắm, rất là hấp dẫn, không thể chối từ được. Mình sẽ cho thêm một xíu hành lá để trang trí cho các bạn. Mình sẽ lấy thêm một tô cơm trắng ra để sẵn sàng ăn bữa trưa. Wow, ngon quá. Mình ăn cay ha, nên mình sẽ lấy miếng ớt này luôn. Ngon quá các bạn ạ. Chúc các bạn thành công nha. Cảm ơn các bạn đã xem. Hãy like và theo dõi để ủng hộ kênh nhé.